chuyện gì bảo con đấy? Con còn nhớ Tuyền nữa không? Tuyền nào vậy nhỉ? Sao mẹ Tuyền người yêu cũ của con ấy. À, cô ấy vẫn ở nước ngoài lâu rồi con có gặp đâu? Hắn mới này chơi đấy, sang sáng nay nó sang chơi nhưng mà đúng con không có nhà, nó bảo là thấy nó nói với mẹ bảo là nó đi hỏng điện nón thì sang sửa chữa lúc đó sang lắp lúc đó sang này tưởng là nó ở tận đâu quá là nó vẫn ở gần đây thế làm kéo mẹ cây làm nó đi xem máy được đấy, thấy sáng mẹ ta là nó chơi nó coi thấy nó bảo nói thì nó hỏng đấy, con sang lắp sửa chữa nó. Con lâu rồi chúng con có liên lạc với nhau đâu mà con biết nhà Tuyền đâu mà mẹ ra mẹ sang đấy chơi. Nhà nó ngay đây thôi này tỉnh chơi nữa cũng thì nó coi như là cũng vẫn là đứa theo cũng được không là sao cả, bạn bè quen biết. Điện nước nhà cô ấy thì cô gọi thợ đến mà sửa chứ con có biết đâu mà sửa. Này nó là bạn bè của con này, bạn cũ này hay là nó thân một mình lần ba ấy, nó không biết cái ấy thì nó bảo thôi nó nhà cứ sang sửa lúc đó con vẫn bảo là con vẫn là thợ điện đến đây, trước con đã quen mẹ thế này. Mẹ hôm nay đi đâu ăn mặc diện đấy? Vòng với rồi vòng cổ vòng khuyên tai đeo đi đâu ra ngoài người ta lại cướp mất. Sáng mẹ đi ra chùa mẹ nghĩ là nhà trả được mấy thì thôi cũng có lúc một thế nọ thế kia cũng trang điểm một tí. Thế con muốn làm nào làm có cái tí việc nhỏ gọn đấy, nó cũng biết mẹ, nó cũng biết con biết kia rồi thì con sang con giúp nó đừng có làm mất mặt mẹ đấy. Còn không biết đâu, mẹ nhận lời người ta thì mẹ đi tự đi mà làm. Ôi sao lại con hỏi nghe? việc con việc công tác xã hội con phải đi làm như thợ sửa nước sửa điện đâu mà mẹ khuyên con như thế. Nó làm cái việc nhỏ mọn thế lại nói là mẹ đi mà làm thế mà nói là nhìn nhau nói là bạn bè nó biết quen biết mẹ rồi lại nói làm đừng có làm mẹ mất mặt. Sáng mẹ sang là nó chơi thế mẹ nó chót lại rồi tôi con sang lúc đó đừng để làm rồi mẹ cũng biết là con không phải thợ nó sửa chữa gì nhưng mà tôi con cũng là cái người đàn ông muốn biết về chuyện ấy thì tôi có cái sang lúc là đã thì sang lần nào mình khổ lắm tiền hại thì rất dễ rồi thôi đừng để mất mặt mẹ mẹ chót nhận lời. Mẹ biết tính con ấy rồi mẹ cứ nhận lời rồi lại đẩy con vào thế khó. Con chỉ lần này thôi nhé. Lần sau mẹ đừng có đi đâu rồi sang chơi thì cũng nhận lời thế nọ thế kia với con không làm đâu. Mẹ nó làm tốt. Đây sáng mẹ lại nhận lời là đây nhá, mẹ bảo đây mẹ chỉ của nhà đây nhà nó ở đâu đấy thôi, đó là ở bên Mỹ nó cũng lại vẫn lấy ở đâu đây làm đâu là cái địa chỉ của nó đấy, con đi sang nhà bắt đi xe tiền máy thì xe mà đi lắp xe lắp cũng làm thế thôi. Khu này thì con vẫn đi qua đây đâu rồi mẹ nhận lời người ta rồi thì con ra con làm giúp người ta. Dạ thì làm sao mà mẹ đi đâu mẹ đừng có bảo con nhờ cái kia nhé. Dạ thì trước kia là tình bạn với nhau làm sao mà rất phải khó khăn. Mẹ đã nhờ xin sang sửa điện nước rồi để mà nhà anh sang sửa giúp người ta tí nhé. Anh về sớm. Rồi con lấy đồ. Thôi mẹ nhận lời người ta rồi mẹ nói anh qua đấy sửa thì anh sang đấy sửa giúp rồi anh về sớm em nhà cứ tưới rau này, chuẩn bị nấu cơm tối nhé. Anh sẽ về sớm hơn. Em vẫn lo anh có tình cảm với Tuyền nên em yên tâm, anh
Tuyền ngày xưa cũng từng quen nhau, nhưng mà lần anh quen em và lấy em thì anh đã cũng không có liên lạc gì với Tuyền nữa rồi. Mà không biết mẹ và Tuyền này quen nhau thế nào mà mẹ lại nhận lời bảo anh sang đấy thì thôi anh cho anh sang bên đấy sửa ấm nước cho Tuyền, không mẹ lại thế nọ thế kia. Em yên tâm, anh và Tuyền chỉ là bạn ngày xưa thôi. Rồi, cái Tuyền mới trước chắc sang nhà mình chơi à? Sao mẹ biết mà sang nhà Tuyền chơi? Để em ở nhà tưới rau cho gà ăn, anh đi sang đây xem thế nào. Đấy, mẹ con sang bên sửa ấm cho Tuyền thì mẹ là con thử hướng lên mất việc quá. Con đi sang đây có khi là tí nữa mẹ sang đấy, tí nữa con cái phòng rồi đi ấy, cái phòng rồi đi ra đổ cỏ rồi nãy ra đi làm xong rồi đi tạo mua cái cán ra ngoài đó, làm hết cán rồi. Anh đi sang làm một lúc anh về nhé. Con đi sang xong rồi tí nữa mẹ phải lau mẹ sang đấy, con đi học rồi đi ra mà lấy rau đi xong rồi đi lên phố lên chợ mua cán cho là hết cán rồi đấy. Cái nói Nếu mà mua cám thì cứ để tí con về qua con mua. Con để nhà con ở nhà cũng được. Để nhà Hồng đi nó mua. Để nhà Hồng đi nó mua lại con đến đâu mà. Con cứ đi lo làm việc của con đi xong đi. Đi ra mà lấy rau đi. Xong rồi mà đi mua cám buổi tối đấy. Này thì có tí tiền cũng là không để này đã không có khi trong này nhỏ ra làm nào đến nhà con là làm ăn giàu như thế chắc là bọn con đến chuyện này để lên cho nó đúng hay là ngày một ngày 100 triệu. Cái chỗ này cái này vẫn đủ 50 triệu. Cái nào đủ để đi xa này nó là 3 mặt một lời xem này để ăn năm nay làm lời yêu. Lấy cám đi nhá, mẹ đi xem bên này có tí việc đây. Nhà này à? Bên nhà xây dựng được. Tuyền ơi! Tuyền ơi! Ủa, anh Thảo. Dạ, vâng ạ, em đây. Em về khi nào? Dạ, em về được mấy hôm rồi, em đang nhắm nước với anh. Mẹ anh bảo sang sửa nước. Vâng ạ, nhà em bị hỏng. Đi anh ạ. Anh tưởng em vẫn cùng gia đình đi cư bên Mỹ, sao lại về Việt Nam? Vâng ạ, thì em vào đây nước mà bố mẹ em với các em đều ở bên Mỹ hết rồi, nhưng mà nhà
em xây nhà đẹp thế. Dạ. Mà anh tưởng em cùng gia đình định cư bên Mỹ rồi, công việc ở Việt Nam thì lại Vâng ạ. về Việt Nam thế nào? Bố mẹ em thì ở bên đấy hết, thì công việc của em cũng ở bên đấy. Nhưng mà vừa rồi em về là tại vì có mấy đối tác muốn hẹn gặp. Vâng ạ. Thì anh ơi, anh uống nước đi anh. Thế sáng nay anh có em về bảo anh sang sửa cho em điện nước mà anh thấy điện em sáng này. Dạ vâng ạ. Sáng nó nhảy áp thế nên là em tưởng là có hư hỏng, nhưng mà nó lại ổn lại rồi. Nhưng mà cái nhà tắm của em ấy ạ, nước chắc là bị tắc ấy, nên em tắm em không có nước anh ạ. Mà sáng em gọi điện cho cái đội thợ nhà em làm mà chúng nó không nghe máy. Thì may quá bác lại sang chơi, thế là bác nói chuyện. Thế là bác bảo là tôi Thảo nó biết làm thì để bác bảo Thảo nó sang. Thế là bác về bác lại bảo anh sang ạ? Để thấy anh bảo anh sang sửa cho em thì sang em xem chỗ nào hỏng anh sửa luôn. Vâng ạ, anh cứ uống nước đi anh Thảo. Anh sửa xong anh còn có việc. Vâng ạ, đây em chỉ cho anh. Đây là trong cái nhà tắm em ấy ạ. Đâu em xem chỗ nào anh sửa luôn đây. Đây ạ, ở trong này nhà vệ sinh của nhà em đây. Xem nào. Cái sáng nay mất điện thì em xe máy bơm chưa? Dạ em có biết gì đâu anh ơi. Sáng mất cả buổi sáng điện không có đâu. Đến vừa nãy em mới biết là nó bị nhảy áp. Còn trong này nước nó cũng không ra anh ạ. Đây trong này này, nhà vệ sinh cũng không có luôn anh. Anh xem hộ em nước với. Đây này, đây anh ơi. Dạ. Trong này đây ạ. Nước nhà em nó không có đâu anh ạ. Để xem nước của em đây. Vâng ạ. À đấy có nước đấy. Đâu ạ? Hết nước rồi. Dạ vâng. Cái này thì em máy bơm có bơm nước nữa. Dạ em không biết rồi anh như thế nào đâu anh. Đây anh có để anh kiểm tra cái van, để anh kiểm tra cái van của em xem nó bị tắc không. Vâng ạ, anh kiểm tra đi xem nước như thế nào. Thế em cứ ra ngoài đi để Dạ anh thôi kiểm tra. anh cứ xem giúp em với, để tối đâu em lại không có nước tắm. Để của em Xem fan như thế nào ấy anh ạ. em cứ ra ngoài đi để anh xem nào. Dạ vâng. Không nó ướt đấy không? Dạ. Để anh kiểm tra này. Đấy. Có nước, hết nước rồi. Thế để anh kiểm tra test anh em xem còn nước không? Dạ vâng ạ. Em test để trên nhà. Trên kia sao anh ạ? Dạ vâng. Để khả năng lúc mất điện thì nước thêm nước rồi test nó không bật cái phao lại, máy sẽ không bơm được. Vâng thì anh giúp em với. Thôi để anh kiểm tra anh. Dạ vâng. Các mình test ở trên này. Dạ vâng ạ, lên trên này đi anh. Anh lên trên đỉnh này này. Thế em đưa đây anh. Không ạ, em đi cùng với anh, em chỉ anh thì anh mới biết được. Anh cứ đi đi, em muốn làm gì anh đâu. Dạ. Trên này, Trên này. dạ. Để em làm về đây. Vâng, em mua nhà với lại xây nhà này có năm ngoái. Đấy, đưa ra vậy. Anh đến sao đây Thảo? Anh chưa test. Có bị đau không anh ơi? Không, anh không sao. Em cứ để anh. Đây. Ui. Đâu, test ở chỗ nào? Đây, trong này đây anh ạ. Trong này. Dạ. Ở trong này. Dạ vâng ạ. Ra ngoài này đấy, em cứ ở đây anh ra kiểm tra. Vâng ạ, anh kiểm tra cho em. Ôi, em ơi. Dạ. Em để trên nước rồi, chắc là đây phao này không nở, chắc là tại máy bơm của em. Ồ vâng ạ. Máy bơm bên dưới anh ạ. Đây test hết sạch nước, chắc là máy bơm không bơm nước rồi. Dạ, máy bơm ở bên dưới anh ạ. Thế mình đi xuống bên dưới mình đi. Máy bơm ở dưới này. Vâng ạ. Đến tầng 1 à? Dạ. Ở bên dưới tầng 1 này. Vâng ạ, ở dưới tầng 1 này em này. Em về gia đình với phía khỏe. Em cẩn thận chứ? Dạ. Em vẫn chưa lấy chồng anh ạ. Bao năm nay em vẫn ở một mình. Vâng ạ, bao năm nay em vẫn chỉ có một mình thôi ạ. Em ở một mình em xây nhà to thế. Dạ vâng, em đấy anh biết rồi đấy, một mình có chi tiêu gì hết đâu. Em lại nhiều tiền lắm anh ạ. Tiêu cái gì bằng tiền đâu. Đây máy nước để dưới này. Vâng ạ, đây là máy nước trong này này. Em ơi, máy bơm một cái. Đây là anh ơi, đây cái này này. Đây. Đây ạ. Vâng ạ. Ui, em sao điện đóm dây loằng thế này? Đây dây điện không biết thợ nó làm kiểu gì đây, nhìn nó lắm nhanh cái này em sợ lắm. Nên là để một kiểm mình tra em xem. sợ. Vâng.
rồi. Đấy, cắm điện đâu? Đó, em sợ lắm. Chạy. Họ làm Dây điện này. Ok. Đây có át này à? Nè. Sao mà chạy được em? Em có biết gì đâu. Anh ngưỡng mộ anh lắm luôn đấy anh Thảo. Anh giỏi thật đấy. Đấy, Hương này được chạy rồi. Dạ. Cảm ơn đấy được chạy rồi Hương. Vâng, Hương ơi, anh ơi, anh vào nhà uống nước đã để xem nó chạy một lúc xong rồi xem cách nó lên nước hay không rồi cả nhà tắm của em như thế nào nữa. Anh cứ vào nhà uống nước đã anh Thảo. Rồi anh em mình nói chuyện. Để xem như thế nào đã. Em nói chạy được rồi. Thôi, anh không, em đã biết thế nào đâu. Không liệu nó có lên như thế thôi, anh cứ vào ngồi nói chuyện với em. Anh ơi, anh đã giúp em thì giúp nó chót chứ lát nữa mà nó không lên nước thì em không biết đâu mà lần anh lại anh mất công sang cứ ngồi đây nói chuyện đã. Vâng ạ, thế anh cứ ngồi đây, anh uống nước đi anh Thảo. Bao lâu rồi không gặp anh vẫn thế nhỉ, vẫn trẻ với phong độ như xưa, vẫn giỏi, em ngưỡng mộ anh lắm ý, cái gì cũng biết làm. Anh thì có không lấy gì đâu em. Anh thì giờ cũng gia đình của anh cũng vất vả nên nhiều lúc cũng vẫn phải lo toan. Em cuộc sống ổn định thế này thì sớm lập gia đình đi. Em không có tình cảm với ai đâu anh Thảo. Hôm qua em đi có việc cũng tiện đường, thế là em rẽ qua nhà anh thăm anh với lại thăm bác nhưng mà lại không gặp anh. Thế em cũng nghe bác kể chuyện gia đình anh lấy chị Hồng đấy cũng có một chút khuyến khuyết đúng không hả anh? Đấy, chúng anh từng gặp nhau và tình cờ chúng anh quen nhau thì anh có tình cảm với Hồng và chúng anh kết hôn được mấy năm nay rồi. Vâng, nhưng mà em nghe bác là chị Hồng đấy lại không có thể sinh con hả anh? Anh vẫn sinh con được mà em. Đâu anh giấu chuyện Gia đình nhà anh thì vợ chồng anh ấy vẫn chưa có kế hoạch sinh con đâu em. Bác kể hết với em rồi anh ạ. Thế, đợt này em về Việt Nam có dự định gì không? Hay là Dạ, em chỉ về công tác không? em chỉ về đây gặp đối tác, chắc là em ở lại tầm 1 tháng anh ạ. Dạ. Thế em đi thì nhà cửa thì lại thuê người trông nom à? Vâng ạ, em thuê người trông nom anh ạ. Anh ơi, anh Thảo ơi, bao nhiêu năm ở bên kia em chẳng có tình cảm với ai, anh Thảo ạ. Em rất nhiều người em đi công tác và đi làm ngoài đấy thì xã hội thì rất nhiều người còn tốt hơn anh. Em vẫn có tình cảm với anh Thảo ạ. Anh ơi, anh không nước. Em cũng có tình cảm với anh lắm anh Thảo ạ. Ở bên đấy em không có gì ngoài tiền thì nhưng mà cô đơn lắm. Mà anh thì đang khó khăn như thế. Anh Thảo ơi, đấy anh thấy tiền tài thì em không thiếu cái gì hết nhưng mà em cô đơn bao nhiêu năm nay rồi. Anh ạ, anh có khó khăn gì có khó khăn gì cứ bảo em có thể giúp anh mọi thứ anh ạ. Anh gia đình anh cũng ổn, công việc của anh thì cũng công tác anh làm công an Anh ơi, không em công biết việc của anh ổn định, gia đình nhà anh cũng ổn định. Không, em nghe bác nói hết em nghe bác nói hết vấn đề khó khăn của anh rồi, anh cứ nói thật với em đi anh, có vấn đề gì? Hoàn cảnh gia đình nhà anh thì anh đừng có đối xử với em như thế. hoàn cảnh nhà anh bây giờ rất ổn, anh vợ chồng anh kinh tế nhà anh lo được. Anh không phải ngại với em đâu anh Thảo ạ. Thôi chuyện của chúng mình qua lâu rồi. Không, Cuộc sống của anh rồi, anh không còn tình cảm gì với em nữa thì anh không phải ngại với em, anh có vấn đề em đừng làm thế, anh khó xử. Anh Thảo, Thôi để anh em kiểm chỉ tra, có tình cảm với em để anh thôi. kiểm tra xem nước em có chưa thì anh xin phép anh về, anh rất nhiều việc. Vâng. Để anh kiểm tra được nước thì em nếu được thì em xin phép anh về trước nhé. Vâng. Để anh xem đi. Để anh kiểm tra xem đường nước nó có chứ. Vâng ạ. Anh giỏi quá. Anh xem cái chỗ đây này. Ngoài tắm thế này này. Hai cái vòi này này.
không Để sao. em lau cho. Hôm nay để ốm đấy. Thôi được. Đấy. Rồi Đi, đi, em đi. được. Thôi không sao đâu ý. Đi bên đây vào trong này em thay đồ cho anh. Không là cảm đấy. Ôi anh ơi, anh ướt hết bên này rồi, cái bên này mà một chút nữa về nó bị cảm chết. Anh cởi áo ra đi. Không sao đâu. Em lấy cái áo Không của em. sao. Này. Ôi, làm em lau cho một ít. Không sao đâu em. Anh lười lại giúp em rồi lại bị ốm khổ thân anh ra. Anh ơi, để em thay anh vào đi uống nước đấy. Để em lau cho anh chứ ướt bên này. Không sao đâu em. Không cần, anh cứ đổ lại để em lau cho anh. Nếu không ướt nó bị cảm đấy anh. Anh cứ đổ lại đây. Em lau cho anh rồi nó cảm được rồi. Thảo à? Ô, bác ạ, con vào nhà uống nước để con lau cho anh Thảo đây. Anh bị ướt hết rồi này. Vừa anh Lau đấy. đấy, anh cứ đứng đi để em lau. Em lau cho Mẹ anh. sang đây làm gì? Này em lau cho anh. Em để thôi em. Để em lau cho anh. Mẹ lại còn nói thế. Vậy thôi em. Ôi anh ơi, bác cứ ngồi uống nước nhé để con lau cho anh Thảo khô đã. Thôi em vào tiếp mẹ anh. Anh ơi, em đã nhờ anh rồi, nếu anh có bị ốm thì em biết ăn nói vì sao với mẹ anh cứ để em lau. Không sao đâu, để anh về được rồi, em vào tiếp mẹ anh. Anh, chứ em nhờ mà anh như thế rồi, lỡ đâu có vấn đề gì ốm đau anh ơi, nó bị cảm đấy. Đây anh ơi, để em lau cho anh. Anh ơi, anh nào ướt hết thế này rồi, khổ này, ướt hết thế này rồi anh ơi. Em ơi, anh không sao đâu, em đi vào đi. Anh ơi, hay anh cởi áo ra đi để em thay quần áo cho anh. Em lấy quần áo của em mà làm gì ngại. Phiền lắm em ạ. Đi, ướt thế này rồi khổ, ướt hết thế này. Anh ngại đâu anh. Anh, thế này ướt hết thế này rồi để em lau chỗ này anh ơi, lau để em chỗ này. Ôi anh. Thôi được rồi, em thông cảm, anh về nhà cần việc, em vào để anh thực hiện. Con vừa lâu anh Thảo sửa nước cho con, thế là bị lỡ tay ấy, cái vòi bị ướt hết đó. Dạ vâng, con vừa lau cho bác. Dạ. Lau cho anh cái này nói thôi hết nước còn đã cũng vào đúng rồi. Vâng, bác uống nước đi bác ơi. Con mời bác. Thế tự nhiên thì ta cũng vừa muốn thằng lên thế này đó. Đã nhìn chúng hai nữa rồi. Cứ như nó đi sâu là không được làm con dấu ngáp gì thế gì. Nhưng anh Thảo nhà mình vẫn giỏi như trước bác nhỉ? Vẫn giỏi là vẫn nhẹ nhàng đấy. Vâng. Nhưng mà tiếp mỗi cái lấy phải con vợ không có mồm không biết này lại con gái là không nhẹ là muộn mảnh. Và đã đây tích quá cả đời người như là có 150 nhà đây vâng. theo mắt nhà con đây lúc nát nha. Vâng ạ. Đây bác ơi, thế đây là 150 hả bác? Cái chỗ 500 đấy là 100 triệu đấy, còn cái chỗ 200 nữa là 50 triệu đấy. Đã có cả đời người đã bây giờ phần đấy thì thôi đã chăm sự nhà con nhé. Vâng ạ, thế thì con không phải đếm nữa bác nhé. Thế bác ơi, bác có điện thoại thông minh không để con cài đặt tài khoản cho bác luôn? Không, bác không có đâu, bác không biết dùng cái đấy. Bác ạ, thôi bác không có điện thoại thông minh thì thôi để con cài đặt tài khoản của bác ở trong cái app của con luôn. Nhưng mà tiền sinh lời thì nó sẽ chuyển về tài khoản của con, thì con sẽ rút ra rồi con gửi cho bác. Vâng ạ. Đây thì đã cũng chăm sự là nhà con nhá, đã cũng nghĩ bảo để nó không đẻ ra đồng nào, thôi đã cũng hơn cả là nhà đã con bảo thế, đã cháu bảo thế thì đã cũng tham gia. Vâng ạ, bác cứ yên tâm ạ. Dù sao thì bác cũng là mẹ của anh Thảo nên là bác cứ yên tâm nhé. Nên là cứ khi nào tiền về tài khoản con thì con sẽ rút ra con đưa bác nhé. Bác không phải lo vấn đề đấy đâu. Cháu ạ, đã cũng có một
thì có lén để nắp nấu hai vợ chồng xả làm nhá. Cháu mình mà nói chuyện gì này nó biết là nó cũng không cho nắp thấy à. Dạ vâng ạ, bác cứ yên tâm, bên kia nói nó bảo là tiền nó không có tiền nhà mẹ vụng trộm vâng, bác cứ yên tâm. Hệ thống của con là toàn những người lớn tuổi như bác thôi nên bác cứ yên tâm nhé. Vâng, nên không phải lo đâu ạ. Con không nói gì với lại anh chị đâu, chỉ có hai bác cháu mình biết thôi. Đã khi nào có tiền về thì lúc đấy bác mới biết con như thế nào. Chứ bây giờ nói nhiều cũng không giải quyết được cái gì. Bác yên tâm nhé. Bây giờ con coi bác như là mẹ chồng của con rồi. Thế nên là mọi vấn đề hay như thế nào đấy con tự giải quyết hết. Không mà có lợi cho bác là được. Nên là bác mới lo lắng gì hết. Vâng, bác ạ. Bây giờ mọi vấn đề về tài chính thì bác phải lo nữa. Cái vấn đề quan trọng là con vẫn còn tình cảm với anh Thảo nhà mình, nên là con mong bác là bác hợp với con với anh Thảo. Vâng. Bác thì nó cũng con đi Hồng này, nó không nên gì nó cũng mấy lần nó cũng chán lắm rồi nó cũng làm muốn có cơn hướng là muốn tống nó ra khỏi nhà này rồi bác hợp với cháu với Thảo này đôi thành đôi với nhau nhá. Vâng, con cảm ơn bác. Được như thế thì tốt quá. Vâng. Thôi tối rồi bác ở nhà con ăn cơm. Có con đây để cô giúp việc thì đang nấu nướng ở bên dưới rồi. Bác ở lại ăn cơm với con nhé. Rồi, bác này bác này nhá. Hôm nào bây giờ bác này thì không Thảo nó lại như nào cái mẹ con đấy làm gì nó lâu thế thì mẹ thế nào Vâng. Dạ. Như nào nói lại xử lý. Vâng. Ê, cô giúp việc đang nấu nhiều món ngon lắm thôi. Bác ở lại với con đã, chứ con cho xe đưa về. Rồi hôm nào bác nhận lần sau. Vâng ạ. Bác cái này nhưng mà đó là cứ như nào cái nào nó rộng lắm chuyện lắm. Vâng. Bảo bà là ở lại ăn cơm với con, thế để hôm khác bác ở lại ăn cơm với con một bữa nhé. Thôi bác là nhá, bác là nhá, hôm khác bác ở lại bác này không làm Thảo nó đi là đi là rồi bác cháu có chuyện gì là dám với nhau. Vâng. Vâng, thế bác về nhé. Bác đi về. Vâng ạ, con chào bác nhé. Dạ. Thơm thế. Con già này vừa than vừa cây mùa này, và tiền đã vào tay ta rồi khó mà thoát được. Đợt này mà bà không tác hợp cho tôi với anh Thảo thì bà cứ xứng hồn với tôi, chỉ cần một chuyến máy bay thôi á thì bà tìm tôi làm rời. Thơm quá đi.
đây rồi, không biết vợ đi đâu. Vợ ơi. Vợ đây. Em đi chợ về sao buồn đấy. Vậy em có chuyện gì à? Em đi chợ về sớm không? Vậy em có chuyện gì sao lại phải khóc đấy? Bị đau đầu. Không bị sốt. Em có chuyện gì em nói cho anh biết. Đấy sang nhà Tuyền đến sửa nước như Tuyền đấy, cái vòi nước không may nó chảy vào đầu áo nó ướt, không có chuyện gì đâu. Hay là em lại nghĩ chuyện anh sang giúp Tuyền, anh Tuyền chỉ là bạn cũ thôi, thì anh mẹ chót nhận lời hứa nên là anh này sang đấy giúp. Chứ cả cuộc đời này anh chỉ yêu mình vợ. Em đừng suy nghĩ nữa. Anh với Tuyền không có chuyện gì đâu, anh chỉ bất chợt cái vòi nước nó chảy vào người anh ướt thôi. Anh không có chuyện gì với Tuyền nữa. Em yên tâm nhé. Vậy em có chuyện gì thì em cứ nói cho anh biết đi, đừng giữ trong lòng nhé. Vợ chồng mình có gì em chia sẻ với anh. Chúng ta có gì thì cùng nhau cùng chia sẻ. Anh hứa anh sẽ không có gì với Tuyền. Tuyền là chỉ là người bạn cũ nhé. Vâng, em yên tâm. Cháu đi làm đó, nhà bà đây rồi. Cảm ơn cháu nhé. Ai mà chồng ai xe bỏ, chúng nó đấy là ai mà chồng đâu cả rồi. Ai thì bác rồi. Gọi là ai nói cho đây rồi mới là đi đâu hết cả nhau rồi. Thảo ơi! Thảo ơi! Đâu này đi đâu hết rồi? Rồi, em yên tâm, em đừng suy nghĩ nữa. Anh sẽ nói rõ với Tuyền. Anh không để ai làm tổn thương đến em nữa. Em cứ yên tâm nhé. Đừng suy nghĩ nữa, mẹ về rồi. Vợ chồng mình xuống nấu cơm. Hai đứa này nữa làm gì ra này rồi không đi mà nấu cơm đi. Giờ tới đến nơi là rồi. Vẫn ra rồi, cái này là gì? Nó bánh bách ra ngoài, ối đi nó lại mất đi là nhau. Chợ về, vẫn đang mệt. Vợ chồng mình xuống nấu cơm, ăn cơm tối. Mẹ ạ. Đấy, từ lần sau mẹ đừng có nhờ con sang giúp Tuyền cái gì nữa nhé. Mà mẹ cũng đừng hướng người ta này họ làm gì cả. Con không thích cái chuyện như thế nữa đâu. Nó muốn gì nó là bạn thân thì nó là thân đàn già nó là anh mà không giúp đã làm tốt coi là bài nhắn chuyện nhá. Coi làm tốt. Con không thích cái chuyện mẹ đi nọ kia hứa rồi con không thích quay lại với Tuyền nữa đâu. Thế Con đi nấu cơm đi. Đi nấu cơm đi, chiều tối rồi. Có khi là mình phải dọn đi chỗ khác thôi, chứ ở đây sợ là Linh làm đến lụy chị Hồng. Mẹ chị mà đã hiểu lầm như thế rồi, giờ nghĩ ở đây về chị ấy khó xử. Cứ biết nhà chị đấy thì sang rồi mang quần áo sang giả nhỉ. Khổ thân chị ấy.
thôi có khả năng thì đi chỗ khác nhưng không ở đây rồi. Ở đây sợ phải làm liên lụy chị Hồng. Cái quần áo này thôi có để anh chị trong chuyện đấy. Chị à? Đi đâu ấy? Chị đi hoa quả. Em định thôi chị ạ. Em cảm ơn chị thời gian vừa qua giúp đỡ em nhé. Giờ này em phải đi chỗ khác. Em không ở đây nữa. Đó. Đi không nha. Đi. À, chị giải quyết xong rồi à? Thế hôm qua về mẹ chồng chị có đánh chị không? Chồng chị ra ác quá, giờ em ở đây em áy náy lắm, lo chị á. Chị người tốt thế mà giờ vì mẹ chồng chị như thế em ở đây em cũng không an tâm chị. Thôi để em đi chỗ khác cũng được, em cũng có một cái chỗ trên kia cũng không ai ở thì em lên đây ở thôi chị. Vâng, đường về em không nhớ lắm nhưng mà em chỉ sợ em ở đây xong liên lụy đến chị thôi. Thế chồng chị về có bảo gì không chị? À anh ấy tin chị à? Vâng, thì nếu không thì chị cứ cho em ở đây thêm mấy hôm nữa xong nếu có gì em đi làm xong nếu mà em tìm được nhà thì em chuyển đến ở chị nhé. À, chồng chị làm công an hả? Vâng, có khi biết đâu anh ấy lại tìm được nhà giúp em nhỉ? Thế nào để cho em gặp chồng chị đã được không? Biết đâu chồng chị lại giúp em tìm lại được nhà em ngày xưa. Thế mà chị đang định đi đâu ấy? À, chị định đi thu hoạch ở gần đây à? Vâng. Vừa nãy em cũng ngồi em suy nghĩ mãi em định mang quần áo sang giả chị. Thế nhưng mà em không biết nhà chị ở đâu thì em cứ treo ở kia xong định để lúc nào chị sang thì chị lấy về nhưng mà thế bây giờ thì chị cứ cho em ở đây thêm mấy hôm nữa. Có gì em cảm ơn chị nhé. Vâng. Thế bây giờ chị nếu không chị đi làm sớm đi không nó muộn. Em cũng chuẩn bị làm. Vâng, em cảm ơn chị nhé. Vâng, thế em ở đây không lo. Vâng, thế chị em cẩn thận nhé.
Vâng, em chào chị nhé. Chị đi cẩn thận chị nhé. Anh nhớ chuyện đi